Chỉ với 2 cốc trà sữa mấy bà đã có ngay một hộp bánh choco nhà Gulu Food. Trời ơi, em này mới ra cái là tôi phải hốt liền. Vậy mà giờ em nó cũng hơn 7.000 lượt bán luôn rồi, chứng tỏ hot quá. Một hộp sẽ gồm 5 cái, có thể nhiều bà sẽ thấy ít nhưng chưa thử chưa đánh giá được đâu nha. Vì đối với tôi, bánh nhà Gulu Food bao giờ cũng chất lượng, to ú ụ, còn cắm rất nặng tay và cực kỳ đặc ruột. Ăn vào bữa sáng hoặc bữa phụ thì siêu hợp lý. Bánh choco đợt này là sự hòa quyện giữa hương sô cô la đậm đà, vụn bánh choco, lớp kem tươi ngậy ngậy, bánh mềm ẩm còn có chút dai nhẹ, lại không quá ngọt, ăn không bị ngán. Đã thế ăn một cái là thấy no rồi, chứ chưa no chắc phải ăn cỡ 2-3 cái. Thế nên chỉ là mấy bà chưa thử thôi, chứ ai thử rồi là tôi chưa thấy chê miếng nào luôn.